Trong video trước, bạn đã thấy ký hiệu chúng ta sẽ sử dụng để xác định các bài toán học trình tự. Bây giờ, hãy nói về cách bạn có thể xây dựng một mô hình, xây dựng một mạng neuron để học ánh xạ từ x đến y. Bây giờ, một điều bạn có thể làm là thử sử dụng một mạng neuron tiêu chuẩn cho nhiệm vụ này. Vì vậy, trong ví dụ trước của chúng ta có 9 từ đầu vào. Vì vậy, bạn có thể tưởng tượng việc thử lấy 9 từ đầu vào này, có thể là 9 vector quân hát, và đưa chúng vào một mạng neuron tiêu chuẩn, có thể là một vài lớp ẩn, và sau đó cuối cùng có đầu ra này, 9 giá trị, 0 hoặc 1, cho bạn biết liệu mỗi từ có phải là một phần của tên người hay không. Nhưng điều này hóa ra không hiệu quả, và thực sự có hai vấn đề chính với điều này. Thứ nhất là đầu vào và đầu ra có thể có độ dài khác nhau trong các ví dụ khác nhau. Vì vậy, không phải là mọi ví dụ đều có cùng độ dài đầu vào TX hoặc cùng độ dài đầu ra T. Và có lẽ nếu mọi câu đều có độ dài tối đa, có thể bạn có thể đệm hoặc đệm số không cho mọi đầu vào đến độ dài tối đa đó. Nhưng điều này vẫn không có vẻ là một cách biểu diễn tốt. Và sau đó, vấn đề thứ hai, và có lẽ nghiêm trọng hơn, là một kiến trúc mạng neuron ngây thơ như thế này. Nó không chia sẻ các đặc trưng học được trên các vị trí khác nhau của văn bản. Đặc biệt, nếu mạng neuron đã học được rằng có lẽ từ Harry xuất hiện ở vị trí 1, cho thấy đó là một phần của tên người, thì sẽ rất tốt nếu nó tự động nhận ra rằng Harry xuất hiện ở một vị trí khác XT, cũng có nghĩa là đó có thể là tên người. Và điều này có thể tương tự như những gì bạn đã thấy trong mạng neuron tích chập, nơi bạn muốn những thứ học được cho một phần của hình ảnh sẽ tổng quát hóa nhanh chóng sang các phần khác của hình ảnh. Và chúng ta cũng muốn có một hiệu ứng tương tự cho dữ liệu chuỗi. Và tương tự như những gì bạn đã thấy với mạng ConvNet, việc sử dụng biểu diễn tốt hơn cũng sẽ cho phép bạn giảm số lượng tham số trong mô hình của mình. Vì vậy, trước đây chúng ta đã nói rằng mỗi vector này là một vector quân hot 10.000 chiều, và vì vậy, đây chỉ là một lớp đầu vào rất lớn. Nếu tổng kích thước đầu vào là, bạn biết đấy, số lượng từ tối đa nhân với 10.000, và ma trận trọng số của lớp đầu tiên này sẽ có số lượng tham số rất lớn. Vì vậy, một mạng neuron hồi quy mà chúng ta sẽ bắt đầu mô tả trong slide tiếp theo không có bất kỳ nhược điểm nào trong số này. Vậy mạng neuron hồi quy là gì? Hãy cùng xây dựng nó. Vì vậy, nếu bạn đang đọc câu từ trái sang phải, từ đầu tiên bạn sẽ đọc là the, một từ đầu tiên nào đó, giả sử x1. Và những gì chúng ta sẽ làm là lấy từ đầu tiên và đưa nó vào một lớp mạng neuron. Chúng ta sẽ vẽ nó như thế này. Vì vậy, đó là một, bạn biết đấy, lớp ẩn của mạng neuron đầu tiên, và chúng ta có thể có mạng neuron có thể thử dự đoán đầu ra. Vậy phần này có phải là một phần của tên người hay không? Và mạng neuron hồi quy thực hiện là, khi nó tiếp tục đọc từ thứ hai trong câu, giả sử x2, thay vì chỉ dự đoán y2 chỉ sử dụng x2, nó cũng nhận được đầu vào một số thông tin từ những gì đã được tính toán ở bước thời gian 1. Cụ thể, giá trị kích hoạt từ bước thời gian 1 được chuyển sang bước thời gian 2. Và sau đó, ở bước thời gian tiếp theo, một mạng neuron hồi quy đưa vào từ thứ 3, x3, và nó cố gắng dự đoán, xuất ra một số dự đoán, y mũ 3, vân vân, cho đến bước thời gian cuối cùng, nơi nó đưa vào x, tx. Và sau đó nó xuất ra y mũ thi, ít nhất trong ví dụ này, Tx bằng Thi và kiến trúc sẽ thay đổi một chút nếu Tx và Thi không giống nhau. Và vì vậy, ở mỗi bước thời gian, mạng neuron hồi quy chuyển kích hoạt của nó sang bước thời gian tiếp theo để nó sử dụng. Và để khởi động toàn bộ quá trình, chúng ta cũng sẽ có một số, bạn biết đấy, kích hoạt được tạo ra tại thời điểm 0. Đây thường là vector gồm các số 0. Một số nhà nghiên cứu sẽ khởi tạo một số 0 ngẫu nhiên. Có những cách khác để khởi tạo số 0. Nhưng thực sự có một vector gồm các số 0 như là giả. Kích hoạt thời gian không là lựa chọn phổ biến nhất, và vì vậy điều đó được đưa vào mạng neuron.
Trong một số bài, báo nghiên cứu hoặc trong một số cuốn sách, bạn thấy loại mạng neuron này được vẽ bằng sơ đồ sau. Trong đó, ở mỗi bước thời gian, bạn nhập x và xuất y mũ. Có thể đôi khi sẽ có chỉ số thê ở đó, và sau đó để biểu thị kết nối hồi quy. Đôi khi mọi người sẽ vẽ một vòng lặp như thế, lớp đó tự phản hồi. Hoặc đôi khi, bạn biết đấy, họ sẽ vẽ một hộp bóng mờ để biểu thị rằng đây là hộp bóng mờ ở đây biểu thị độ trễ thời gian một bước. Cá nhân tôi thấy những sơ đồ hồi quy này khó giải thích hơn nhiều. Và vì vậy, trong suốt khóa học này, tôi sẽ có xu hướng vẽ sơ đồ mở ra như sơ đồ bạn có ở bên trái. Nhưng nếu bạn thấy một cái gì đó như sơ đồ bên phải trong sách giáo khoa hoặc trong một bài báo nghiên cứu, những gì nó thực sự có nghĩa hoặc cách tôi có xu hướng nghĩ về nó là tự mở nó ra về mặt tinh thần thành sơ đồ bạn có ở bên trái. Mạng neuron hồi quy quét qua dữ liệu từ trái sang phải và các tham số nó sử dụng cho mỗi bước thời gian được chia sẻ. Vì vậy, sẽ có một tập hợp các tham số mà chúng ta sẽ mô tả chi tiết hơn trên slide tiếp theo. Nhưng các tham số chi phối kết nối từ x1 đến lớp ẩn sẽ là một số tập hợp các tham số mà chúng ta sẽ viết là quarks. Và đó là các tham số quarks tương tự mà nó sử dụng cho mọi bước thời gian. Tôi đoán bạn cũng có thể viết quarks ở đó. Và các kích hoạt, các kết nối ngang sẽ được chi phối bởi một số tập hợp các tham số qua. Và đó là các tham số qua tương tự được sử dụng trên mọi bước thời gian. Và tương tự, có một số qua chi phối, dự đoán đầu ra. Và tôi sẽ mô tả trên slide tiếp theo chính xác cách các tham số này hoạt động. Vì vậy, trong mạng neuron hồi quy này, điều này có nghĩa là khi đưa ra dự đoán cho Y3, nó nhận được thông tin không chỉ từ X3, mà còn cả thông tin từ X1 và X2 bởi vì thông tin từ X1 có thể đi theo cách này để giúp dự đoán với Y3. Bây giờ, một điểm yếu của RNN này là nó chỉ sử dụng thông tin sớm hơn trong chuỗi để đưa ra dự đoán. Đặc biệt, khi dự đoán Y3, nó không sử dụng thông tin về các từ X4, X5, X6, vân vân. Và đây là một vấn đề bởi vì nếu bạn được cho một câu, anh ấy nói, Teddy Roosevelt là một tổng thống vĩ đại. Để quyết định xem từ Teddy có phải là một phần của tên người hay không, sẽ thực sự hữu ích khi biết không chỉ thông tin từ hai từ đầu tiên, mà còn biết thông tin từ các từ sau trong câu. Bởi vì câu cũng có thể là, anh ấy nói, gấu Teddy đang được bán. Và vì vậy, chỉ với ba từ đầu tiên, không thể biết chắc chắn liệu từ Teddy có phải là một phần của tên người hay không. Trong ví dụ đầu tiên thì có, trong ví dụ thứ hai thì không. Nhưng bạn không thể phân biệt được nếu bạn chỉ nhìn vào ba từ đầu tiên. Vì vậy, một hạn chế của cấu trúc mạng neuron cụ thể này là dự đoán tại một thời điểm nhất định sử dụng đầu vào hoặc sử dụng thông tin từ các đầu vào sớm hơn trong chuỗi, nhưng không phải thông tin muộn hơn trong chuỗi. Chúng ta sẽ giải quyết vấn đề này trong một video sau, nơi chúng ta nói về mạng neuron hồi quy hai chiều hoặc BRNN. Nhưng hiện tại, mạng một chiều đơn giản hơn này, kiến trúc mạng neuron sẽ đủ để giải thích các khái niệm chính. Và chúng ta sẽ chỉ phải thực hiện một sửa đổi nhanh chóng đối với những ý tưởng này sau đó để cho phép. Giả sử, dự đoán y mũ 3 sử dụng cả thông tin sớm hơn trong chuỗi, cũng như thông tin muộn hơn trong chuỗi. Chúng ta sẽ đề cập đến điều đó trong một video sau. Vì vậy, bây giờ chúng ta hãy viết rõ ràng các phép tính mà mạng neuron này thực hiện. Đây là phiên bản đã được làm sạch của bức tranh về mạng neuron. Như tôi đã đề cập trước đó, thông thường bạn bắt đầu với đầu vào A không bằng vector tất cả các số 0. Tiếp theo, đây là hình dạng truyền xuôi. Để tính A1, bạn sẽ tính toán điều đó như một hàm kích hoạt D áp dụng cho qua nhân với A0 cộng với quarks nhân với x1 cộng với độ lệch mà người viết là 3. Và sau đó để tính y mũ 1, dự đoán tại thời điểm 1. Đó sẽ là một số hàm kích hoạt, có thể là một hàm kích hoạt khác so với hàm trên, nhưng được áp dụng cho V kép, SI, A nhân với A1 cộng với B. Activation function, maybe a different activation function than the one above, but applied to WYA times A1 plus
Và quy ước ký hiệu tôi sẽ sử dụng cho sự thay thế của các ma trận như ví dụ đó. WAX, chỉ số thứ hai có nghĩa là WAX này sẽ được nhân với một số đại lượng giống X. Và A này có nghĩa là điều này được sử dụng để tính toán một số đại lượng giống A. Như vậy. Và tương tự, bạn nhận thấy rằng ở đây WIA được nhân với một số đại lượng giống A để tính toán, bạn biết đấy, một đại lượng loại Y. Hàm kích hoạt được sử dụng trong để tính toán. Kích hoạt thường sẽ là một tanh trong lựa chọn ENN và đôi khi ReLU cũng được sử dụng, mặc dù, nhưng tanh thực sự là một lựa chọn khá phổ biến. Và chúng ta có những cách khác để ngăn chặn vấn đề gradient biến mất mà chúng ta sẽ nói về sau trong tuần này. Và tùy thuộc vào đầu ra Y của bạn là gì. Nếu đó là một bài toán phân loại nhị phân, thì tôi đoán bạn sẽ sử dụng hàm kích hoạt sigmoid, hoặc nó có thể là softmax nếu bạn có một bài toán phân loại ca chiều. Nhưng việc lựa chọn hàm kích hoạt ở đây sẽ phụ thuộc vào loại đầu ra Y bạn có. Vì vậy, đối với bài toán nhận dạng thực thể tên, trong đó Y là 0 hoặc 1, tôi đoán hàm D thứ hai có thể là một hàm kích hoạt sigmoid. Và tôi đoán bạn có thể viết, bạn biết đấy, T2 nếu bạn muốn phân biệt rằng đây là một, đây có thể là các hàm kích hoạt khác nhau, nhưng tôi thường sẽ không làm điều đó. Và sau đó tổng quát hơn tại thời điểm T, AT sẽ là D của qua nhân với A từ bước thời gian trước đó cộng với Wax của X từ bước thời gian hiện tại cộng với 3. Và Y mũ T bằng V, một lần nữa, có thể là các hàm kích hoạt khác nhau, nhưng V của qua nhân với cộng với bay. Các phương trình này định nghĩa chuyển xuôi trong mạng Neutron, nơi bạn sẽ bắt đầu với số 0 như một vector gồm tất cả các số 0, và sau đó sử dụng số 0 và x1, bạn sẽ tính toán A1 và Y mũ 1, và sau đó bạn lấy x2 và sử dụng x2 và A1 để tính toán A2 và Y mũ 2, vân vân. Và bạn thực hiện chuyển xuôi đi từ trái sang phải của bức tranh này. Bây giờ, để giúp chúng ta phát triển các mạng Neutron phức tạp hơn, tôi thực sự sẽ lấy ký hiệu này và đơn giản hóa nó một chút. Vì vậy, hãy để tôi sao chép hai phương trình này sang slide tiếp theo. Được rồi, chúng đây. Và những gì tôi sẽ làm là thực sự lấy. Vì vậy, để đơn giản hóa ký hiệu một chút, tôi thực sự sẽ lấy cái đó và viết theo một cách đơn giản hơn một chút. Và vì vậy, tôi sẽ viết điều này là AT bằng V nhân với chỉ một ma trận qua nhân với một đại lượng mới sẽ là AT trừ 1,xt và sau đó cộng với 3. Và vì vậy, đại lượng cơ bản ở bên trái và bên phải được cho là tương đương. Cách chúng ta xác định qua là chúng ta sẽ lấy ma trận qua này và ma trận wax này và đặt chúng cạnh nhau và xếp chồng chúng theo chiều ngang như sau. Và đây sẽ là ma trận qua. Vì vậy, ví dụ, nếu A là 100 chiều, và trong ví dụ đang chạy của chúng ta, x là 10.000 chiều, thì qua sẽ là một ma trận 100 nhân 100 chiều, và wax sẽ là một ma trận 100 nhân 10.000 chiều. Và vì vậy, xếp chồng hai ma trận này lại với nhau, đây sẽ là 100 chiều, đây sẽ là 100 và đây sẽ là, tôi đoán, 10.000 phần tử. Vì vậy, qua sẽ là một ma trận 100 nhân 10100 chiều. Tôi đoán sơ đồ ở bên trái này không được vẽ theo tỷ lệ, phải không? Vì quark sẽ là một ma trận rất rộng. Và ký hiệu này có nghĩa là chỉ cần lấy hai vector và xếp chồng chúng lại với nhau. Vì vậy, tôi sẽ sử dụng ký hiệu đó để biểu thị rằng chúng ta sẽ lấy vector AT-1. Vì vậy đó là 100 chiều và xếp chồng nó lên trên AT. Vì vậy, điều này cuối cùng là 10100 vector chiều.
Và vì vậy, hy vọng bạn có thể tự kiểm tra xem ma trận này nhân với vector này chỉ trả lại cho bạn đại lượng ban đầu, phải không? Bởi vì bây giờ, ma trận qua này nhân với quarks nhân với vector trừ một xt này. Điều này chỉ bằng qua nhân với trừ một cộng với quarks nhân với xt. Đó chính xác là những gì chúng ta đã có ở đây. Vì vậy, ưu điểm của ký hiệu này là thay vì mang theo hai ma trận tham số qua và quarks, chúng ta có thể nén chúng thành chỉ một ma trận tham số qua. Và điều này sẽ đơn giản hóa ký hiệu của chúng ta khi chúng ta phát triển các mô hình phức tạp hơn. Và sau đó cho điều này, một cách tương tự, tôi chỉ sẽ viết lại điều này một chút. Tôi sẽ viết điều này là quát cộng với bay. Và bây giờ chúng ta chỉ có các chỉ số dưới trong ký hiệu, quay và bay. Nó biểu thị loại đại lượng đầu ra nào chúng ta đang tính toán. Vì vậy, quay chỉ ra rằng đó là một ma trận trọng số tính toán một đại lượng giống y, và ở đây qua. Và 3 ở trên chỉ ra rằng đó là các tham số để tính toán. Bạn biết đấy, giống như một A, một đại lượng đầu ra kích hoạt. Vậy là xong. Bây giờ bạn đã biết mạng Neutron hồi quy cơ bản là gì. Tiếp theo, hãy nói về lan truyền ngược, và cách bạn sẽ học với các LNN này.